tuần từ ngày mất nam ca sĩ Jong Hyun nhóm Sunny, nhưng dường như người hâm mộ vẫn chưa thể tin đó là sự thật. Sự ra đi của anh trở thành nỗi đau lớn đối với cộng đồng K-pop fan. Theo những thông tin trước đó, SM Entertainment đang ấp ủ dự án trở lại vào đầu năm 2018 cho Jong Hyun. Ca khúc này từng được anh bật mí trong solo concert có tên Only One Unit. Only One Unit là ca khúc được Jong Hyun sáng tác dành cho người hâm mộ của mình. Ca khúc còn có ý nghĩa là niềm đau phản phất, nỗi đau không thể gọi tên nhưng luôn hiện hữu ngay trong chính tâm hồn. Trước khi trình diễn, Jong Hyun đã chia sẻ: "Tôi viết ca khúc này để nói với các bạn rằng đừng buồn khổ khi phải chống chọi với nỗi đau vì một người thân yêu của bạn không còn nữa." Cùng với Only One Unit, Jong Hyun còn trình diễn hai ca khúc mới là I'm So Curious và Take The Dive. Tất cả đều được dự định sẽ phát hành trong album comeback tháng 1 năm 2018. Nam ca sĩ thậm chí đã hoàn thành MV cho album mới. Người hâm mộ đang hy vọng gia đình Jong Hyun sẽ cho phép album cuối cùng mà anh đã chuẩn bị trước khi qua đời được phát hành.